Rồi hôm nay mình lên cho anh em con siêu Mỹ nha anh em ơi. Con này hiện tại nó là 2 kg, có bầu diều vừa nha. Và con mới lớn, đang thai lông nha, đang là thai lông mền đó. Lường sâu ghim khích nha. Con này giá 1.6 bao ship các tỉnh cho nè. Anh em nào thấy hợp nhãn thì lưu cho mình. Siêu Mỹ dòng khét sữa. Rồi anh em nào thấy hợp nhãn thì lưu cho mình nha.